Cách đây vài ngày tôi đọc ở trên tờ báo điện tử nào đó có một cái đề tài cũng là thú vị, và tôi nghĩ rằng là cũng có nhiều bạn quan tâm, là nếu mà được chọn lấy một người vợ trên 30 tuổi nhưng mà chưa kết hôn bao giờ, hay là một người phụ nữ trẻ trên 20 tuổi nhưng đã từng có kết hôn, bạn sẽ chọn ai? Nếu chỉ được chọn trong một trong hai người thôi thì bạn sẽ chọn ai? Người phụ nữ trên 30 tuổi chưa từng kết hôn, hay một người phụ nữ dưới 30 tuổi đã từng có một đời chồng? Đây là một câu hỏi, tất nhiên là còn câu hỏi tình huống, nó có thể không xảy ra trong thực tiễn nhưng mà cũng có thể xảy ra trong thực tiễn. Thế thì bài báo viết rất là dài và có rất là nhiều ý kiến hay, thì các bạn có thể tham khảo trong đường link ở dưới video này, tôi sẽ để cái bài báo đó. Tuy nhiên thì tôi muốn chia sẻ các bạn rằng là chọn vợ như thế nào, già chưa lấy chồng hay trẻ đã có một đời chồng. Thế thì cái chuyện già hay chuyện trẻ, chúng ta biết rằng là khi mà sống với nhau thì ai rồi cũng sẽ phải già đi, đúng không ạ? Khi mà chúng ta bắt đầu đến với nhau, có thể chúng ta trẻ 18 đôi mươi, cũng có thể 30 40, nhưng rồi ai cũng sẽ phải già đi. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ xác định rằng là nếu mà chúng ta lấy một người vợ trẻ, rồi mai mà cô ấy già đi thì liệu bạn có còn sống với cô ấy không? Cho nên cái chuyện là chuyện già hay chuyện trẻ theo tôi cũng chỉ là một cái quan điểm sống vào một cái thời điểm nhất định nào đó. Bởi vì rồi ai cũng sẽ già, đúng không ạ? Cái câu chuyện thứ hai là lấy một người phụ nữ đã có chồng hay chưa có chồng. Tôi cho rằng cái việc mà đã có chồng hay chưa có chồng cũng chỉ là một cái quan điểm sống của một bộ phận chúng ta ở trong cuộc sống. Ai đó ở trong cuộc sống này cũng sẽ cũng chịu sự ảnh hưởng của một cái tư tưởng của cái nhóm người, của một cái nhóm cộng đồng mà chúng ta thường giao tiếp. Tôi hay thường nói trong các lớp học của mình là ở bầu thì tròn, ở ống thì dài. Những cái quan điểm của những người xung quanh sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến cuộc sống của chúng ta. Thế thì bây giờ với một cái người phụ nữ đã lấy chồng và một người phụ nữ chưa lấy chồng thì có gì khác nhau? Về cơ bản thì họ thì đều là những người đã từng đều là những con người, và tôi cho rằng là cái việc đã có chồng hay chưa có chồng ấy, thì nó có ảnh hưởng đến cái việc ở đây là có thể người phụ nữ không đủ tốt để mà tiến vào cuộc hôn nhân nào đó. Thì nếu như bạn là một cái người mà có thể đủ sức, có thể đưa một cái người phụ nữ từ một cái hoàn cảnh là chưa đủ tốt để bước vào một cuộc hôn nhân, bây giờ trở cô ấy tốt lên để bước vào cuộc hôn nhân với bạn, thì tôi tin rằng đó sẽ là một cuộc sống vô cùng hạnh phúc, vô cùng tuyệt vời, bởi vì chúng ta có cái sự ảnh hưởng lẫn nhau, có những cái tác động tích cực tốt với nhau. Thế còn nếu mà chúng ta nghĩ rằng là một người phụ nữ mà đã không thành công trong một cuộc hôn nhân, rồi bây giờ bước vào một cuộc hôn nhân thì có thể sẽ làm cho cuộc hôn nhân của chúng ta khó khăn, thì chúng ta hiểu trong cuộc sống rằng thế này. Giống như trong cái video lần trước chúng ta nói về cái việc là lấy một người vợ giàu hay lấy một người vợ nghèo, thì hôm nay chúng ta cũng nói với nhau về cái việc là chọn một người vợ về cái việc đã có chồng hay chưa có chồng này, thì nó cũng giống như vậy thôi. Chúng ta tìm đến trong một cuộc hôn nhân bởi vì chúng ta cảm thấy thiếu một phần của mình ở người kia. Chúng ta bước vào một cuộc hôn nhân để làm cho cuộc sống này trở nên đủ đầy hơn. Tôi cũng đồng ý với quan điểm rằng là thậm chí chúng ta chẳng cần bước vào cuộc hôn nhân nào cũng vẫn đủ đầy. Có rất là nhiều người trong cuộc sống hiện nay thì họ chọn một cuộc sống độc lập hơn là một cuộc sống trong cuộc hôn nhân. Chỉ đơn giản thế này, nếu như bạn đã đủ thu nhập rồi. Ở xưa trong cái xã hội cổ ấy thì người đàn ông sẽ là người đi làm, còn người phụ nữ sẽ là người chăm sóc gia đình. Chính vì vậy mà chúng ta có thể thấy rằng là phụ nữ thì phải có chồng để mà dựa vào, hoặc là người đàn ông thì cũng phải có người phụ nữ để mà chăm bón mọi việc. Nhưng trên cuộc sống hiện đại của chúng ta ngày hôm nay thì chúng ta đã có thấy rằng là mọi người đều có thể làm tốt công việc của mình. Và thậm chí tôi cũng hiểu rằng là rất là nhiều người phụ nữ bản thân họ đã đủ tốt rồi, bản thân thu nhập của họ đã tốt rồi, bản thân họ cũng có những cái ảnh hưởng xã hội, địa vị xã hội nhất định rồi, công việc làm tốt rồi, gia đình tốt rồi, thì tại sao cần phải thêm một cái người chồng để mà phụ thuộc? Tại sao thêm một cái người chồng vào để mà cuộc sống nó phức tạp thêm? Tại sao phải thêm người chồng vào để mà phải chăm sóc lo toan? Cho nên rất là nhiều người phụ nữ họ đã lựa chọn cuộc sống độc lập. Cho nên ở tuổi hơn 30 hay thậm chí 40 vẫn có rất là nhiều người phụ nữ tốt. Họ tốt chỉ đơn giản là vì họ không cảm thấy rằng là cần phải bước vào một cuộc hôn nhân. Nhưng mà khi mà gặp một người mà chúng ta cảm thấy có cái sự rung động, chúng ta bước vào một cuộc sống mà ở đó mọi người cảm thấy trân quý nhau, và ở đó mọi người cảm thấy cần nhau, cảm thấy người kia là người có ích để mà mình trở nên có giá trị hơn, thì lúc đó chúng ta mới thực sự bước vào cuộc hôn nhân. Thế còn cái tuổi tác hay đã có chồng hay giàu nghèo thì tôi cho rằng đó chỉ là một phần, không lớn ảnh hưởng đến cuộc sống, mà cái chính là chúng ta có thực sự hợp nhau, chúng ta có cảm thấy rung động với nhau. Phải luôn nhớ một câu rất quan trọng là tình yêu là nơi để cho đi chứ không phải là nơi để đòi hỏi. Hãy tìm một người mà bạn có thể cho họ để làm cho cuộc sống của họ tốt hơn, đó mới là cuộc sống thực sự tuyệt vời. Và luôn nhớ rằng tình yêu là nơi để cho đi. Nếu bạn đã xem đến đây thì hãy comment ở bên dưới, tình yêu là nơi để cho đi chứ không phải là nơi để đòi hỏi. Tôi chúc tất cả những người đã xem video này một cuộc sống hạnh phúc và luôn bình an.
hãy comment điều bạn đang nghĩ ở bên dưới, và tôi sẵn sàng trả lời tất cả các video của bạn trong những câu hỏi của các bạn trong video ngắn như thế này. Đăng ký kênh và bấm nút chuông để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Thao Tiến Long xin chào các bạn và hẹn gặp lại.